Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Na Ghi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Trong thế giới kiếm hiệp của Kim Dung, không chỉ có những chiêu thức thần công nổi tiếng như Hàng Long Thập Bát Chưởng hay Cửu Âm Chân Kinh, mà còn tồn tại những trận pháp ảo diệu, khiến ai bước vào cũng có nguy cơ lạc lối như đi vào mê cung. Đôi khi chỉ vừa đặt chân vào trận, nhân vật đã chẳng biết đâu là trời, đâu là đất, cứ thế xoay mòng mòng như bị cuốn vào vòng xoáy vô tận. Chính những trận pháp này, không ít lần đã làm các cao thủ phải hoang mang, để lại vô số tình huống dở khóc dở cười. Những trận pháp không chỉ là vũ khí bí truyền, mà còn là ngón nghề độc đáo trong võ lâm, khiến mọi người phải thán phục. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá top 10 trận pháp mạnh nhất trong thế giới kiếm hiệp Kim Dung. Để xem những tuyệt kỹ này đã tạo nên cảnh tượng kịch tính đến mức nào. Hãy chuẩn bị một ly cà phê, ngồi thoải mái và cùng tôi bước vào hành trình kỳ bí này nhé. Ngư võng trận, đây là trận pháp gia truyền của nhà Công Tôn, xuất hiện đầy ấn tượng trong Thần Điêu Hiệp Lữ. Trận này do Công Tôn chỉ sáng tạo và vận dụng một cách độc đáo khi đối đầu với nhóm cao thủ của Dương Quá, Hoàng Dung, Trình Anh, Quách Phủ và Gia Luật Tề. Với tài sắp đặt như vậy, chẳng trách ai vào trận cũng như cá nằm trong lưới, chỉ biết giãy giụa. Ngư võng trận bao gồm 8 người, chia thành 4 cặp, đứng tứ phương 8 hướng. 2 người một cặp, mỗi cặp như một mắt lưới, kết hợp với bộ pháp linh hoạt, vây hãm đối phương khiến họ cứ như chú cá mắc cạn, càng giãy càng mắc sâu. Bộ trận biến hóa khôn lường, khiến kẻ địch chẳng biết đường nào mà lần, chỉ có thể loay hoay tìm cách thoát thân. Quả thật, trong thế giới võ lâm Kim Dung, ngư võng trận không chỉ là tuyệt kỹ, mà còn là món đặc sản của nhà Công Tôn, đủ sức khiến các đại hiệp cũng phải nể vài phần. Lục mạch kiếm trận, đây là tuyệt kỹ bí truyền của Hoàng gia Đại Lý, đồng thời là báu vật bảo hộ quốc gia được cất giữ cẩn mật tại chùa Thiên Long Tự. Môn võ công này đã từng xuất hiện trong Thiên Long Bát Bộ với sức mạnh kinh người, mà chỉ cần nghe tên thôi là đủ để các cao thủ cũng phải rét run. Nhưng nếu bạn nghĩ lục mạch thần kiếm chỉ có thể dùng độc tấu thì nhầm to nhé. Môn võ này còn có thể biến hóa thành lục mạch kiếm trận, một trận pháp độc đáo. 6 người chia nhau lĩnh hội 6 đường kiếm khác nhau, hợp thành 6 vị cao tăng của Thiên Long Tự, đứng đủ thế vững như kiềng ba chân. Tuy nhiên, phải nói rõ là dù lục mạch kiếm trận có sức mạnh, nhưng vẫn 1-9-1-10 so với phiên bản đơn độc lục mạch thần kiếm đầy uy lực. Vậy đấy, lục mạch kiếm trận không chỉ là một sự sáng tạo của các cao tăng Thiên Long Tự, mà còn là minh chứng sống động rằng, có lúc 6 vẫn không thể hơn 1, thế nhưng sự hợp lực của 6 đường kiếm này vẫn đủ để khiến bất kỳ đối thủ nào cũng phải trầm trồ. Ngũ hành bát quái trận, trong Bích Huyết Kiếm, có một trận pháp nổi danh mang tên Ngũ hành bát quái trận, tuyệt kỹ Trấn Sơn của phái Thạch Lương. Đây là trận pháp phức tạp và hoàn hảo, phối hợp giữa hai lớp trận thế, bên ngoài là đội hình bát quái gồm 16 người, đứng sẵn sàng chặn kín mọi ngả, bên trong là ngũ hành trận, đội hình 4 người, tập trung vào việc làm suy yếu kẻ địch ngay khi có sơ hở. Những người trong trận pháp không đứng yên mà phải di chuyển liên tục, càng chạy thì càng phải nhanh hơn, khiến cho bất cứ kẽ hở nào cũng được bịt kín như bưng, đến mức mà mũi ruồi cũng khó mà bay lọt. Ngũ hành trận bên trong yêu cầu một người làm mồi nhử để thu hút kẻ địch, trong khi 4 người còn lại nhắm đúng thời cơ tấn công vào những điểm yếu của đối thủ. Tuy nhiên, chiến thuật ong vỡ tổ này chỉ hiệu quả nếu địch thủ hành động bất cẩn. Nếu kẻ địch mà biết đứng yên bất động hoặc phòng thủ vững vàng, thì ngũ hành bát quái trận có nguy cơ mất đi uy lực. Đúng là trận pháp này lợi hại thật, nhưng cũng kén đối thủ ghê, phải không nào? Nhị thập bát tú trận, trận pháp lần này thật sự không phải dạng vừa đâu. Đông Tà Hoàng Dược Sư, một trong ngũ tuyệt nổi danh võ lâm, đã sáng tạo ra trận pháp này để chống lại quân Mông Cổ xâm lược, và phải nói là ông ấy đã ra tay thì chẳng ai dám coi thường. Trận pháp này là sự kết hợp độc đáo giữa Thiên Cang Bắc Đẩu trận của phái Toàn Chân và trận pháp Cửu Cung Bát Quái cổ điển, tạo nên một sức mạnh hiếm có. Dựa vào nguyên lý âm dương ngũ hành, trận pháp này cho phép chỉ với 10 người trong trận có thể trụ vững trước hàng trăm quân địch. Sức mạnh của nó không phải nhờ vào từng cá nhân, mà nhờ vào sự phối hợp nhuần nhuyễn, như một vũ điệu chiến đấu khép kín, làm đối phương phải hoa mắt chóng mặt, chẳng biết đường nào mà đối phó. Hoàng Dược Sư đúng là không chỉ có tài võ nghệ, mà còn có đầu óc chiến lược khó ai bì kịp. Trận pháp này không chỉ thể hiện tài năng sáng tạo của ông mà còn khiến người đọc phải thán phục, vì nếu 10 người đã đủ để chống chọi với cả trăm quân, thì không biết mấy trăm người sẽ là cơn ác mộng thế nào cho bất kỳ đội quân nào dám bước vào trận. Kim Cương Phục Ma Khuyên, trận pháp nổi tiếng này là sự sáng tạo của 3 vị cao tăng Thiếu Lâm, Độ Ách, Độ Kiếp và Độ Nạn, và đã không ít lần khiến Trương Vô Kỵ đại cao thủ danh tiếng phải điêu đứng. Ai nói võ lâm chỉ cần sức mạnh và mưu mẹo, khi đứng trước trận pháp này, ngay cả nhân vật lừng lẫy như Vô Kỵ cũng phải nhăn nhó, thử hết cách mà vẫn bế tắc. Lần đầu tiên, Trương Vô Kỵ đầy tự tin xông trận một mình, thế nhưng chẳng những không phá nổi trận mà còn suýt mất mạng. May sao trong lúc hiểm nghèo, anh nhắc đến mối ân oán giữa Tạ Tốn và Thành Côn, khiến Độ Ách bắt đầu nghi ngờ, mới mở ra một cơ hội để thoát thân.
Lần thứ hai, rút kinh nghiệm, Vô Kỵ không đơn thương độc mã nữa mà gọi thêm Dương Tiêu và Ân Thiên Chính, ba người cùng hợp sức phá trận. Kết quả cũng chẳng khả quan hơn bao nhiêu, Ân Thiên Chính thì cạn sạch tinh lực, còn trận pháp vẫn nguyên vẹn, như thể cười vào nỗ lực của ba người. Lần thứ ba, Trương Vô Kỵ đưa Chu Chỉ Nhược vào trận, hy vọng cả hai sẽ giải được bí ẩn của Kim Cương Phục Ma Khuyên. Nhưng, than ôi, Chu Chỉ Nhược công lực yếu kém, chẳng giúp gì được nhiều. Trong lúc nguy cấp, Vô Kỵ đành phải vận mưu, dùng chiêu đánh gãy những cây tùng làm chỗ ẩn thân của ba vị cao tăng, khiến trận pháp tan rã. Lúc này, ba cao tăng phải chuyển sang đấu nội lực trực diện với Trương Vô Kỵ. Kết cục là, Hoàng San nữ tử xuất hiện kịp thời để giải nguy, đưa trận đấu vào bế tắc thú vị, độ ách, độ kiếp, và độ nạn thừa nhận rằng dù Trương Vô Kỵ không phá được trận, nhưng họ cũng không thể đánh bại anh. Một màn đấu trí, đấu lực căng thẳng nhưng hài hước đã kết thúc mà chẳng ai là người chiến thắng, chỉ để lại những giây phút nghẹt thở cho người xem. Thập Bát La Hán trận, đây là trận pháp chấn sơn của Thiếu Lâm Tự được tạo nên bởi 18 đại cao thủ đích thực. Trận pháp này, khi di chuyển thì linh hoạt như nước suối xóc rách, khi đứng yên thì vững chắc như núi đá ngàn năm, đầu cuối tương ứng, không chút sơ hở. Không lạ gì khi bất kỳ kẻ xâm nhập nào cũng phải choáng váng khi chạm trán với trận pháp này. Sử sách mô tả rằng, 18 người trong trận chính là Thập Bát La Hán, những cao thủ hàng đầu của Đạt Ma Viện. Để được đứng trong hàng ngũ này, mỗi vị phải là bậc thượng thừa về công phu cá nhân, tinh thông võ nghệ cao siêu. Và Thập Bát La Hán trận không chỉ đơn thuần là sự cộng hưởng sức mạnh cá nhân mà còn là sự bổ trợ, tương tác hài hòa đến mức tuyệt đối, tạo nên uy lực không thể xem thường. Không chỉ là trận pháp, Thập Bát La Hán còn là biểu tượng của sức mạnh và kỷ luật của Thiếu Lâm Tự. Những chiêu thức nổi tiếng như Thập Bát La Hán thủ, La Hán quyền và La Hán công là minh chứng cho tài nghệ thâm hậu của họ. Mỗi động tác, mỗi bước chân đều là tinh hoa của Thiếu Lâm, vừa uy nghi, vừa đầy sức mạnh. Trận pháp này, khi triển khai, thật sự không khác nào một bức tường thép bảo vệ Thiếu Lâm Tự, thách thức mọi kẻ dám bước vào. Hà Đồ Lạc Thư trận, trong thế giới kiếm hiệp, ngay cả những con số cũng chứa đầy bí ẩn. Hà Đồ và Lạc Thư hai tập hợp con số thần bí không chỉ là những ký hiệu đơn thuần, mà còn ẩn chứa sự kết hợp giữa số lý và phương vị. Chúng hòa quyện trong âm dương, đối ứng với trời và đất, ngầm biểu thị một quy luật thiên đạo tuần hoàn, sinh sôi, biến hóa không ngừng. Nghe qua đã thấy thú vị rồi, phải không? Trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký, hai phái Hoa Sơn và Côn Lôn đã nghiên cứu sâu vào thuật số và đao kiếm lưỡng nghi, dựa trên Hà Đồ và Lạc Thư, kết hợp cùng phương vị của bát quái để tạo nên một trận pháp tinh vi tuyệt diệu. Trận pháp này chẳng những tinh tế mà còn chứa đựng dịch lý sâu sắc đến độ khó tin, khiến kẻ địch không biết đường nào mà lần. Quả thật, khi các cao thủ vận dụng trí tuệ và kết hợp với các con số thần bí, họ đã biến trận pháp thành một cỗ máy vô hình mà không một ai có thể phá giải dễ dàng. Hà Đồ, Lạc Thư không còn là những con số đơn giản, mà đã trở thành những quy luật võ học tinh diệu, góp phần tạo nên một thế giới kiếm hiệp vừa kỳ bí, vừa đầy mê hoặc. Thiên Cang Bắc Đẩu trận, đây là tuyệt kỹ trận pháp thần thánh mà Vương Trùng Dương, tổ sư sáng lập Toàn Chân Giáo, đã dày công sáng tạo. Ông đã dựa vào hình ảnh chòm sao Bắc Đẩu để tạo nên trận pháp này, cần có 7 người đứng đúng vị trí, phối hợp nhịp nhàng mới lập thành trận. Khi đối đầu với địch thủ hùng mạnh, có thể huy động đến 49 người để dựng nên Bắc Đẩu đại trận. Uy lực càng khủng khiếp, Vương Trùng Dương hiểu rõ rằng sau khi ông qua đời, Toàn Chân Giáo sẽ cần một vũ khí để giữ vững vị thế giữa hàng ngũ các cao thủ võ lâm. Và thế là Thiên Cang Bắc Đẩu trận ra đời, giúp Toàn Chân Giáo bất khả xâm phạm. Đặc điểm nổi bật của Thiên Cang Bắc Đẩu trận là lúc nghênh chiến, mỗi người chỉ dùng một tay để đánh, tay còn lại đặt lên vai đồng đạo bên cạnh. Công lực của 7 người như hòa làm một, tạo nên một khối không thể xuyên phá. Khi có đối thủ xông vào, người đứng trước mặt không cần gồng mình chống đỡ, vì công lực đã được truyền từ đồng môn hai bên như một luồng sức mạnh đồng nhất. Có thể nói, một chiêu một thức của trận pháp này là cả sức mạnh của 7 người gộp lại, quả thật không thể coi thường. Nhờ Thiên Cang Bắc Đẩu trận, Toàn Chân Thất Tử đã có lúc đấu ngang ngửa với Đông Tả Hoàng Dược Sư. Nhưng cuối cùng trận pháp cũng bị phá vỡ, đương nhiên không phải vì trận pháp yếu kém, mà vì Hoàng Dược Sư vốn là bậc thầy về ngũ hành bát quái, nhìn thấu được yếu điểm tinh vi, mà thử đổi người khác thì e là khó lòng mà phá nổi. Vậy là Thiên Cang Bắc Đẩu trận đã trở thành bức tường phòng thủ vững chắc cho Toàn Chân Giáo, khiến ai cũng phải ngại ngần mỗi khi nghĩ đến đối đầu. Một trận pháp không chỉ mạnh mẽ mà còn đậm chất đồng đội, thật đúng là bảo vật của võ lâm. Chân Võ Thất Tiệt Kiếm Trận. Chân Võ Thất Tiệt Kiếm Trận, tuyệt chiêu đỉnh cao do Trương Tam Phong sáng tạo ra dành riêng cho các đệ tử, là một trận pháp đầy ảo diệu và sức mạnh. Trong trận này, 7 người được rèn luyện công pháp khác nhau, mỗi người đóng một vai trò quan trọng, góp phần tạo nên sức mạnh không tưởng khi hợp lực. Nghe qua thôi đã thấy hấp dẫn rồi, nhưng phải thấy trận pháp này phối hợp đến mức nào.
2 người hợp sức thì công thủ toàn diện, uy lực tăng gấp bội, 3 người thì càng lợi hại, đánh chẳng khác gì 36 chiêu một lúc. Cứ thế mà tăng tiến, nếu 4 người liên hợp thì uy lực sánh ngang 8 cao thủ, 5 người thì tương đương 16 cao thủ, 6 người là 32 cao thủ. Và khi tất cả 7 người cùng ra chiêu, thì công lực của họ chẳng khác nào 64 cao thủ hợp sức tấn công. Đúng là sự phối hợp kỳ diệu mà chỉ có Trương Tam Phong mới có thể nghĩ ra. Với chân võ thất tiệt kiếm trận, mỗi đệ tử không chỉ là một kiếm khách độc lập, mà còn là một mảnh ghép hoàn hảo của cả đội hình, tạo nên trận pháp vừa mạnh mẽ, vừa vô cùng huyền chuyển. Đối diện với trận pháp này, có lẽ chỉ có thể trầm trồ trước sự sáng tạo vô bờ bến của Võ Lâm. Bát trận đồ trên đảo Đào Hoa, đây là một kiệt tác của Đông Tà Hoàng Dược Sư. Với hiểu biết uyên thâm về kinh dịch, ông đã biến hòn đảo này thành một trận pháp khổng lồ, ai lỡ lạc vào thì như bị bỏ rơi giữa cõi hư vô. Trận đồ dựa theo bát quái với 8 quẻ, càn, khôn, cấn, chấn, tốn, ly, khảm, đoài và được bày thành 8 trận chính: Thiên Phúc, Địa Tải, Long Phi, Xà Bàn, Hổ Dực, Đổ Tường, Phong Tán, Vân Thủy, chia theo 8 cửa để thách thức kẻ dám bước vào. Điểm ly kỳ của trận pháp này là những cửa sinh tử ẩn trong từng ngóc ngách. Trong 8 cửa, cửa sinh, cảnh và khai là cửa sinh, nhưng cứ đánh bừa mà lao vào cửa hưu, thương, đỗ, tử hoặc kinh thì chẳng khác nào rơi vào vòng vây tử thần. Lỡ bước nhầm thì chỉ còn cách ngồi thở dài, ngóng mãi mà chẳng thấy lối ra. Đông Tà quả thật là bậc thầy về bày trận, ông không chỉ biến cả hòn đảo thành nơi trú ẩn, mà còn biến nó thành bức màn ảo diệu khiến kẻ xâm nhập có thể đi một vòng rồi trở lại đúng điểm xuất phát. Vậy nên, nếu có ai muốn thử bước chân vào đảo Đào Hoa, nhớ mang theo bản đồ, hoặc ít nhất cũng phải là một bộ óc thiên tài, nếu không thì đừng hỏi tại sao trời tối vẫn chưa tìm được lối về. Trên đây là tổng hợp của cá nhân tôi về top 10 trận pháp mạnh nhất trong kiếm hiệp Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Theo các bạn, còn có trận pháp nào mình chưa nhắc đến không? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau thảo luận nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.